Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin Canada và Thế giới của kênh Culture Channel. Trong phần tin tức Canada sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Và sau đây là bản tin chi tiết, mời quý vị đón theo dõi. Tình hình cháy rừng tại công viên quốc gia Jasper. Công viên quốc gia Jasper thông báo rằng 538 cấu trúc trong khu vực thị trấn đã bị phá hủy bởi đám cháy rừng trong tuần này. Hiện tại khoảng 30% diện tích thị trấn, 1.113 cấu trúc bị hư hại. Tuy nhiên, cơ sở hạ tầng quan trọng như là bệnh viện, tòa nhà dịch vụ khẩn cấp, trường học, trung tâm hoạt động và nhà máy xử lý nước thải đã được bảo vệ an toàn. Thị trưởng Jasper là Richard Island cho biết mặc dù đã chuẩn bị kỹ lưỡng, đám cháy vẫn gây thiệt hại lớn, ngọn lửa cao hơn 100 mét và sức gió mạnh. Ông nhận định rằng mọi người đã làm hết sức mình nhưng thiên nhiên vẫn vượt trội. Thủ hiến Daniel Smith đã khen ngợi công tác của các lính cứu hỏa và các đội ứng phó. Chính phủ liên bang đã phê duyệt yêu cầu trợ giúp khẩn cấp của Alberta và quân đội Canada sẽ hỗ trợ trong việc dập lửa. Công ty tiện ích ATCO đã bắt đầu khôi phục điện và ga tại Jasper, nhưng quá trình này dự kiến sẽ mất thời gian. Dự báo thời tiết mát mẻ đã giúp hoạt động của đám cháy, nhưng nhiệt độ cao hơn vào cuối tuần có thể làm tăng nguy cơ. Hiện tại, có 170 đám cháy đang diễn ra ở Alberta. Trong đó có 49 đám cháy ngoài tầm kiểm soát. Các lực lượng cứu hỏa từ Mexico, Nam Phi, Australia và New Zealand đang trên đường đến hỗ trợ. Thống đốc tỉnh Alberta và các quan chức nhấn mạnh sự cần thiết phải áp dụng các biện pháp quản lý rừng nghiêm ngặt hơn để giảm thiểu nguy cơ cháy trong tương lai. Chính phủ liên bang công bố mức thâm hụt 3,9 tỷ đô la vào tháng 4 và tháng 5. Chính phủ liên bang ghi nhận thâm hụt 3,9 tỷ đô trong 2 tháng đầu năm tài chính so với thặng dư 1,5 tỷ đô cùng kỳ năm trước. Doanh thu 6,5 tỷ đô, tương đương 8,9% chủ yếu nhờ vào nguồn thuế cao hơn. Chi phí chương trình, không tính các khoản lỗ hưu trí, tăng 10 tỷ đô. Tương đương 15,9%. Chi phí nợ cũng tăng 2,3 tỷ đô do lãi suất cao hơn, lỗ hưu trí giảm 0,4 tỷ đô. Ngân hàng Scotiabank gặp sự cố kỹ thuật ảnh hưởng đến nạp tiền trực tiếp Direct Deposit vào ngày trả lương. Scotiabank thông báo đã khắc phục sự cố kỹ thuật vào sáng thứ Sáu, gây ảnh hưởng đến các khoản tiền gửi trực tiếp. Vào sáng thứ Sáu, nhiều khách hàng báo cáo vấn đề với các khoản tiền gửi trực tiếp và SET. Ngân hàng đã thừa nhận sự cố trên mạng xã hội. Trang web Dow Detector cho thấy báo cáo sự cố tăng đột biến vào sáng thứ Sáu, từ gần như là không có lên đến khoảng 5.000 vào lúc 9 giờ sáng theo giờ ET. Tính đến 2 giờ 30 chiều theo giờ ET, 65% báo cáo sự cố liên quan đến tiền gửi. Hàng ngàn người Canada bị ảnh hưởng ngay trước đầu tháng 8, nhiều người gặp khó khăn tài chính nghiêm trọng. Nhiều người lo lắng khi thấy các khoản tiền gửi bị mất vào sáng thứ Sáu. Các khoản thanh toán thế chấp, xe hơi, hóa đơn và tiền thuê nhà, thậm chí là cả thực phẩm trở nên ngoài tầm với. Matthew Lohner, một nhân viên dịch vụ khách hàng ở Halifax, chia sẻ rằng anh sống phụ thuộc vào từng khoản lương, khiến sự cố này trở nên đặc biệt khó chịu. Nhiều khách hàng bức xúc vì ngân hàng chậm trễ trong việc thông báo, chỉ đưa ra tuyên bố ngắn gọn trên mạng xã hội sau nhiều giờ xảy ra. Calgary sẽ có nhiệt độ theo mùa trở lại vào cuối tuần. Sáng ngày thứ Sáu, Calgary có chất lượng không khí tốt hơn so với đầu tuần. Một hệ thống áp thấp đang di chuyển qua khu vực Bắc Trung Alberta giúp giảm nhiệt độ và làm tan khói từ các đám cháy rừng. Nhiệt độ cao nhất ở thành phố vào thứ Sáu là 23 độ C, phù hợp với thời gian này trong năm. Gió sẽ thổi từ hướng Tây Bắc với tốc độ từ 20 đến 40 cây số trên giờ. Chất lượng không khí ở Calgary dự kiến sẽ duy trì ở mức rủi ro trung bình trong 24 giờ tới, trừ khi có đám cháy rừng mới bùng phát gần đó. Khả năng xuất hiện khói mờ vẫn có thể xảy ra nếu điều kiện thời tiết khô kéo dài. May mắn là không có đợt nắng nóng đe dọa nào ở miền Nam Alberta, nhưng cũng không có lượng mưa lớn nào sắp tới. Nhiệt độ sẽ duy trì ở mức bình thường trong suốt cuối tuần, nhưng có thể xuất hiện một số cơn giông lẻ vào tối thứ Bảy. Hy vọng rằng thời tiết có thể mang lại mưa, nhưng ít hoặc không có sét. Các hạn chế về sử dụng nước vẫn tiếp tục ở Calgary khi phát hiện nhiều đoạn đứt dọc theo đường ống chính.
Một quan chức thành phố cho biết Calgary sẽ duy trì các hạn chế sử dụng nước ngoài trời ở mức 1, trong khi điều tra các điểm đáng lo ngại dọc theo đường ống cấp nước chính vừa được sửa chữa. Người dân Calgary đã phải sống với một số hạn chế về nước từ tháng 6 khi đường ống này bị vỡ. Từ đó đến nay, thành phố đã từng bước trở lại bình thường. Trong buổi cập nhật mới nhất vào thứ Sáu, Giám đốc Dịch vụ nước cho biết thành phố đang tiến triển chậm nhưng chắc chắn, tuy nhiên vẫn cần điều tra thêm về các sai sót. Kể từ khi đường ống được đưa vào hoạt động trở lại, đầu tháng này đã có tổng cộng 8 lần đứt đoạn. Người dân Calgary đã sử dụng 639 triệu lít nước vào thứ Năm, giảm so với 683 triệu lít vào thứ Tư. Markey cho biết sự giảm này là do đợt nắng nóng gần đây đã qua. Thành phố sẽ tiếp tục cập nhật về tình trạng hạn chế nước. Thị trưởng Jyoti Gondek đã thông báo chuyển từ mức 2 sang mức 1, hạn chế nước ngoài trời vào thứ Ba. Nhà có số nhà lẻ có thể chọn thứ Năm hoặc Chủ nhật, còn nhà có số nhà chẵn có thể chọn thứ Tư hoặc thứ Bảy. Bạn có thể dùng vòi với cò phun bất cứ lúc nào để tưới cây, vườn, cây bụi và cỏ mới. Cảnh báo nắng nóng có hiệu lực tại Montreal, Laval khắp Quebec vào Chủ nhật. Sau một số trận mưa, Montreal, Laval và nhiều khu vực khác ở Quebec sẽ trải qua đợt nắng nóng vào cuối tuần. Cơ quan Môi trường và Biến đổi Khí hậu Canada đã ban hành cảnh báo thời tiết đặc biệt vào thứ Sáu, dự báo nắng nóng vào Chủ nhật. Độ ẩm sẽ đạt từ 35 đến 39 vào các buổi chiều Chủ nhật, thứ Hai và thứ Ba. Mặc dù có một khoảng nghỉ ngắn vào chiều thứ Tư do mưa rào rải rác, nhưng nhiệt độ sẽ tăng trở lại vào thứ Năm. Tình trạng nóng ẩm có thể kéo dài đến thứ Sáu. Tuyên bố thời tiết này thấp hơn một mức so với báo động. Cơ quan chính phủ khuyến cáo mọi người uống 6 đến 8 cốc nước mỗi ngày và tránh rượu hoặc cà phê. Người dân nên kiểm tra các thành viên lớn tuổi trong gia đình, người khuyết tật hoặc những người sống một mình và hạn chế hoạt động thể chất. Các tổ chức có trụ sở tại Montreal đang nỗ lực loại bỏ carbon. Chính phủ Canada đặt mục tiêu đạt phát thải carbon ròng bằng 0 vào năm 2050 và nhiều người dân Montreal đang tích cực thực hiện mục tiêu này. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng chỉ đạt được mục tiêu này là chưa đủ, cần phải đảo ngược thiệt hại đã gây ra. Công ty Deep Sky ở Montreal đang nghiên cứu phương pháp loại bỏ carbon từ khí quyển và lưu trữ dưới lòng đất. Theo trang web của Deep Sky, con người đã thải ra 819 tỷ tấn CO2 vào khí quyển trong 150 năm qua. Tác động của CO2 đến môi trường kéo dài từ 10 đến 50 năm. Do đó, biến đổi khí hậu ngày nay là kết quả của lượng khí thải từ nhiều thế hệ trước. Tổng giám đốc Damien Steele cho biết, loại bỏ carbon phải là một phần của giải pháp vì dừng lại ở những gì chúng ta đang làm là chưa đủ. Chúng ta đã vượt qua thời điểm đó. Ngành công nghiệp loại bỏ carbon còn mới nên vẫn gặp nhiều rào cản lớn. Công nghệ này cần sử dụng năng lượng tái tạo và chi phí điện cũng là yếu tố quan trọng. Deep Sky dự định xây dựng cơ sở lưu trữ carbon tại Bécancour ở Quebec, nơi có nguồn năng lượng tái tạo dồi dào và không gian ngầm để cô lập carbon. Steele cho biết Canada có 3 tỉnh là BC, Manitoba và Quebec với lưới điện, thủy điện sản xuất năng lượng tái tạo giá rẻ nhất. Thách thức không phải là tìm ra công nghệ mà là làm cho các đơn vị thu giữ carbon tiết kiệm chi phí và hiệu quả năng lượng. Ông hy vọng rằng loại bỏ 1 tấn carbon sẽ chỉ cần 1.000 kWh năng lượng. Hiện tại các đơn vị tốt nhất cần khoảng 2.000 đến 3.000 kWh cho mỗi tấn. 1 kWh có giá là 7,6 xu ở Quebec vào năm 2023. Nếu loại bỏ 1 triệu tấn carbon mỗi năm với mức 2.000 kWh cho mỗi tấn thì chi phí sẽ là 152 triệu đô la, giảm xuống còn 76 triệu đô la nếu chỉ cần 1.000 Wh mỗi tấn. Norman Mousseau, giám đốc khoa học tại Viện Năng lượng Troyes thuộc Đại học Bách khoa Montreal và là giáo sư vật lý tại Đại học Montreal, cho rằng vấn đề không chỉ nằm ở hiệu quả năng lượng mà còn ở hiệu quả loại bỏ carbon tại nguồn. Hiện nay các máy thu giữ carbon không chỉ sử dụng năng lượng tái tạo và không có hiệu suất về tỷ lệ thu giữ.
Các nhà máy này thường thải ra nhiều carbon hơn mức chúng loại bỏ. Điều này đòi hỏi thêm công sức và tiền bạc để loại bỏ lượng carbon dư thừa. Marshall cho biết các đơn vị thu giữ carbon phải có khả năng loại bỏ ít nhất 95% tại nguồn, nhưng việc này rất tốn kém do CO2 chỉ chiếm 0,04% trong không khí. Quebec có thể dẫn đầu trong việc giảm phát thải carbon. Một chuyên gia tại Montreal tin rằng Quebec có tiềm năng dẫn đầu thế giới trong việc giảm phát thải carbon. Von Age, nghiên cứu về điện khí hóa và xây dựng các tòa nhà không phát thải carbon, tổng giám đốc của Karim Zahid, cho rằng các phương pháp thay thế năng lượng có thể giảm phát thải carbon. Trước tiên cần biết một tòa nhà sử dụng bao nhiêu năng lượng từ nhiên liệu hóa thạch, sau đó tính toán và tìm cách thay thế năng lượng này bằng năng lượng mặt trời và pin để tạo ra điện thông minh. Xe điện có thể cung cấp năng lượng cho các tòa nhà khi không được sử dụng. Nếu một tòa nhà có 50 xe điện, mỗi xe chứa 100 kWh, tổng cộng sẽ có 5 MWh, một con số rất lớn. Ông giải thích, ví dụ tôi đến trường bằng tàu điện ngầm, không dùng xe hơi. Vào ban ngày, công ty điện lực và các tòa nhà không phát thải có thể sử dụng xe của tôi. Để điều này trở thành hiện thực, xe điện cần phải phổ biến hơn. Quebec có thể tiên phong nhờ lợi thế và điện thủy điện xanh và rẻ. Trong vài năm tới, giá xe điện sẽ ngang bằng với xe động cơ đốt trong nhờ sản xuất pin hiệu quả hơn và hỗ trợ từ chính quyền. Quebec có tiềm năng sản xuất pin lithium-ion tại chỗ, giảm thời gian và chi phí vận chuyển cũng như là giảm lượng khí thải carbon. Bước tiếp theo là làm cho pin natri-ion và pin lithium-ion trở nên xanh hơn. Quy trình này đơn giản và có thể thực hiện dễ dàng với điện xanh và quy trình không chất thải. Zahid cuối cùng kết luận rằng cần tự giáo dục và nâng cao nhận thức để đạt được mục tiêu phát thải ròng bằng không. Chúng ta cần giáo dục bản thân, học sinh và các ngành công nghiệp tham gia vào lĩnh vực này, ông nói. Ontario mở rộng khả năng tiếp cận vaccine RSV cho trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai. Ontario sẽ tăng gấp đôi số trẻ em đủ điều kiện tiêm vaccine chống lại virus có thể khiến trẻ nhỏ bị ốm nặng, buộc phải hủy bỏ các ca phẫu thuật và điều động lại nhân viên đến các đơn vị chăm sóc đặc biệt và khoa cấp cứu. RSV đặc biệt nghiêm trọng trong năm đó, cùng với cúm và sự gia tăng của COVID-19. Giám đốc y tế Dr. Karen Moore cho biết những thay đổi này sẽ bảo vệ tốt hơn trẻ em khỏi những hậu quả nghiêm trọng. Tỉnh cho biết trẻ em có thể nhận liều Beyfortus do Sanofi sản xuất và được Health Canada phê duyệt vào năm ngoái. Phụ nữ mang thai sẽ có tùy chọn nhận Arisvo do Pfizer sản xuất và cũng được Health Canada phê duyệt vào năm ngoái, có thể bảo vệ trẻ sơ sinh khỏi RSV đến 6 tháng tuổi. Những loại thuốc này là bước ngoặt theo lời của Dr. Chris Simpson, CEO của Ontario Health. Tình hình thị trường căn hộ ở GTA, Ontario hiện đang rất khó khăn. Hiện tại là thời điểm cực kỳ khó khăn để bán hoặc xây dựng căn hộ ở khu vực GTA khi số lượng giao dịch căn hộ giảm xuống mức thấp kỷ lục, giảm 70% so với trung bình 20 năm qua trong tháng 6. Với mức hoạt động thấp như vậy, một số dự án đang gặp khó khăn về tài chính và phải đưa vào tình trạng tiếp quản, trong khi một số khác bị tạm dừng hoàn toàn cho đến khi thị trường cải thiện. Theo dữ liệu từ Urban Nation do Stories cung cấp, 76 khu căn hộ mới dự kiến bổ sung hơn 24.000 căn hộ cho khu vực kể từ cuối năm 2022 hiện đã bị tạm dừng vô thời hạn. Những dự án này được chuẩn bị trong nhiều năm và ở các giai đoạn khác nhau, khiến các chủ sở hữu tiềm năng do lo lắng về tương lai căn hộ và khoản đầu tư của họ. Các nhà đầu tư tinh Ý vốn thường ưa chuộng căn hộ bán trước để đầu tư, hiện đang bỏ qua thị trường do chi phí cao, bao gồm giá căn hộ, phí bảo trì tăng và thuế chuyển nhượng và thuế bất động sản cao. Theo báo cáo của Urban Nation và CIBC, thị trường căn hộ ở GTA đang trong tình trạng đóng băng kinh tế. Các con số không hợp lý từ cả phía cầu, tức là nhà đầu tư, và phía cung là nhà phát triển, khiến thị trường rơi vào tình trạng đình trệ. Giá quá cao so với giá bán lại hiện tại, giá thuê và lãi suất, trong khi các nhà phân tích không thể hạ giá do chi phí xây dựng cao. Kết quả doanh số bán căn hộ mới
động lực chính cho xây dựng nhà ở thị trường lớn nhất của Canada đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ cuối những năm 1990. Báo cáo cũng cho biết các nhà phát triển không tiếp tục dự án nếu chưa bán được 70% số căn hộ. Hiện nay, số dự án đạt được cột mốc này dưới 50% là mức thấp nhất trong 20 năm qua. Trong khi các nhóm như là Toronto Regional Real Estate kêu gọi giảm thuế, phí phát triển và thủ tục hành chính, thì CIBC yêu cầu cung cấp nhiều căn hộ cho thuê xây dựng sẵn để giảm phụ thuộc vào các chủ nhà đầu tư các căn hộ. Tài khoản của một người cao tuổi ở Winnipeg đã bị thấu chi 146.000 đô la cho hóa đơn tiền nước. Bà Dorothy Martin, một cư dân ở Chatswood ở Winnipeg, vừa nhận hóa đơn nước lên đến 6 con số. Hóa đơn nước bình thường của bà thường khoảng 118 đô la. Tuy nhiên, bà với con trai Tim Martin không thể tin vào số tiền khổng lồ trên hóa đơn tuần này. Bà Dorothy Martin đã thiết lập thanh toán tự động từ tài khoản ngân hàng của mình cho hóa đơn nước. Vào thứ Tư, Tim Martin nhận được email thông báo tài khoản của mẹ anh đã bị rút tiền quá mức. Lần đầu tiên tôi nghĩ đây có thể là một trò lừa đảo, nhưng anh quyết định kiểm tra. Anh nhanh chóng phát hiện tài khoản của mẹ anh đã bị rút quá mức do một hóa đơn nước từ thành phố Winnipeg với số tiền là 146.273,35 đô la. Đây là số tiền tương đương với hơn 250 hóa đơn nước. Tim cho biết số tiền này gấp hơn 100.000 lần so với hóa đơn bình thường của mẹ tôi. Ngoài ra, Tim cho biết mẹ anh còn bị tính thêm phí NSF 30 đô la từ bộ phận nước và chất thải. Anh nghi ngờ mẹ anh có thể đã mắc lỗi khi ghi số đo công tơ gần đây. Anh vẫn thắc mắc tại sao không có cảnh báo nào từ phía thành phố để ngăn chặn việc rút số tiền lớn như vậy. Trong tình huống nào mà bạn lại mong đợi hóa đơn 146.000 đô la không bị trả lại? Theo một phát ngôn viên của thành phố Winnipeg, đã có các biện pháp để xử lý tình huống như vậy. Chúng tôi liên hệ với khách hàng qua điện thoại và thư nếu hóa đơn của họ có vẻ lớn hơn so với lịch sử tiêu thụ trước đó. Trước khi lập hóa đơn, phát ngôn viên cho biết hóa đơn lớn hơn mong đợi có thể chỉ ra sự cố rò rỉ nước hoặc đơn giản là lỗi trong số đo công tơ. Vì vậy, khách hàng cần biết cách đọc công tơ nước và gửi số đo chính xác thường xuyên. 10 thành phố hàng đầu mà người Canada muốn chuyển đến. Nếu bạn đang cân nhắc đến việc chuyển đến một thành phố khác và không chắc nên chọn nơi nào, thì nghiên cứu gần đây của Kijiji có thể giúp bạn quyết định. Theo báo cáo phát hành vào tháng trước, Kijiji đã chỉ ra các thành phố của Canada được nhiều người tìm kiếm nhất cho việc chuyển nhà, bao gồm cả người Canada và người Mỹ. Nghiên cứu dựa trên dữ liệu tìm kiếm Google Trends trong năm qua ở các thành phố lớn nhất của Mỹ và Canada, xác định sự quan tâm đến việc chuyển đến các thành phố khác nhau ở Canada. Kijiji cũng sử dụng dữ liệu nội bộ để tạo ra bảng xếp hạng các thành phố hàng đầu ở Canada dựa trên tổng danh sách cho thuê, giá thuê trung bình, dân số và điểm mong muốn, dựa trên số lượng yêu thích, phản hồi và yêu cầu xem danh sách bất động sản. Toronto là thành phố được quan tâm nhất, với nhiều người sống ở các vùng ngoại ô của Ontario như là Brampton, Vaughan, Markham và Milton đang tìm kiếm căn hộ tại đây. Ngoài Ontario, cư dân Halifax cũng quan tâm đến việc tìm căn hộ ở Toronto cùng với các thành phố của Mỹ như là Miami, Atlanta và New York. Calgary đứng thứ hai với cư dân từ các thành phố lân cận như Edmonton tìm kiếm căn hộ tại đây. Người Toronto đang tìm kiếm cơ hội chuyển đến Calgary. Với hơn 700 lượt tìm kiếm cho thuê ở Toronto và nhiều lượt tìm kiếm hơn từ Vancouver. Vancouver đứng thứ tư ngay dưới Ottawa về mức độ quan tâm của người Canada với người Mỹ. Lượng tìm kiếm căn hộ đến từ Burnaby là lớn nhất với hơn 130.000 lượt tìm kiếm. Vancouver đứng thứ tư ngay dưới Ottawa về mức độ quan tâm của người Canada và người Mỹ. Lượng tìm kiếm căn hộ đến từ Burnaby là lớn nhất
với hơn 13.000 lượt tìm kiếm. Tuy nhiên, sự phổ biến không đồng nghĩa với giá thuê hợp lý, dù Toronto có số lượng danh sách cho thuê cao nhất với 11.941 danh sách, nhưng giá thuê lại không phải là rẻ nhất. Joyce Riveries, Quebec, đứng đầu với giá thuê hợp lý nhất, trung bình là 1.243 đô la cho mỗi tháng. Theo sau là Regina, 1.319 đô la cho mỗi tháng. Và Sherbrooke của Quebec với 1.407 đô. Vancouver và Toronto nằm trong 3 thành phố có giá thuê cao nhất. Những trường đại học Canada mang đến cơ hội tốt nhất để trở thành CEO. Dữ liệu mới từ Immerse Education, một nền tảng học thuật toàn cầu, cho thấy các trường đại học nào sản sinh ra nhiều giám đốc điều hành CEO nhất. Tổ chức này phân tích dữ liệu LinkedIn của hơn 200 cơ sở giáo dục hàng đầu trên toàn thế giới để xác định tỷ lệ phần trăm cựu sinh viên trở thành CEO và dựa trên trường học mà họ đã học. Trong số 50 trường đại học hàng đầu của Canada, kết quả cho thấy Đại học McGill đứng đầu với 4,25% sinh viên trở thành CEO. Một cựu sinh viên nổi bật của McGill bao gồm Darren Entwistle là CEO của Tesla và Susan DeVore là cựu CEO của Premier Incorporation. Đại học Queen's đứng thứ hai với 4,02% trong số 153.620 cựu sinh viên là CEO. Đại học Western đứng thứ 3 với 3,35% trong số 191.077 cựu sinh viên giữ chức danh lãnh đạo. Các trường nổi tiếng khác của Canada như Đại học British Columbia và Đại học Toronto không lọt vào top 3, đứng thứ 4 và thứ 6 tương ứng. Mặc dù không có trường nào của Canada lọt vào bảng xếp hạng toàn cầu, các trường Mỹ chiếm ưu thế với Đại học Stanford của California đứng đầu danh sách toàn cầu với 9,21% cựu sinh viên trở thành CEO. Theo trang web Stanford, các nhà lãnh đạo doanh nghiệp nổi bật như là Mary Barra, CEO của General Motors và Brian Acton là chủ tịch điều hành của Signal Technology Foundation đều là cựu sinh viên của trường. Viện Công nghệ Massachusetts MIT đứng thứ 3 với 8,49% cựu sinh viên là CEO. Tiếp theo là Princeton, Yale và Đại học Pennsylvania trong top 5 trường đại học hàng đầu. Immerse Education cũng đã xếp hạng các trường đại học ở Vương quốc Anh và Úc. Khi cạnh tranh cho vị trí CEO, Sean Steven, CEO của Immerse Education và cựu sinh viên học Oxford cho rằng việc học đại học là bước khởi đầu quan trọng. Đại học là bước xây dựng đầu tiên trong suốt đời phát triển và thành công, ông cho biết. Ông khuyến khích các sinh viên và những người mơ ước trở thành CEO nỗ lực làm việc và phát triển kỹ năng, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kết nối trong suốt quá trình học tập. Tóm lại, ông nói hãy tận dụng mọi cơ hội đến với bạn. Celadon tái xuất trong lễ khai mạc Thế vận hội Olympic. Sau 28 năm kể từ màn trình diễn huyền thoại mở màn Thế vận hội Olympic mùa hè năm 96 tại Atlanta, nữ ca sĩ nổi tiếng người Canada Celadon đã trở lại sân khấu Olympic một lần nữa. Lần này dưới ánh sáng của vòng Olympic trên tháp Eiffel, sự xuất hiện của cô mang một ý nghĩa đặc biệt. Vào cuối năm 2022, John thông báo sẽ tạm ngừng biểu diễn để tập trung vào sức khỏe sau khi tiết lộ mắc phải một chứng rối loạn thần kinh hiếm gặp gọi là hội chứng người cứng, ảnh hưởng đến hệ thần kinh, đặc biệt là não và tủy sống. Trong thông báo đau lòng của mình, Don cho biết chứng rối loạn này có thể khiến cô không thể hát theo cách mà tôi từng quen thuộc. Khi tiết lộ tình trạng bệnh của mình cách đây khoảng 1 năm rưỡi, Don cho biết chứng rối loạn này ảnh hưởng đến khoảng 1 triệu người. Cô thêm rằng thật không may, những cơn co thắt này ảnh hưởng đến mọi khía cạnh trong cuộc sống hàng ngày của tôi. Đôi khi gây khó khăn đi lại và không cho phép tôi sử dụng dây thanh quản để hát như tôi thường làm. Lần cuối cùng Don biểu diễn trực tiếp là vào mùa hè năm 2019 tại London, nước Anh. Đúng 5 năm sau, cô đã trở lại sân khấu lớn nhất của tất cả. Vào tối thứ Sáu, trước màn trình diễn hoành tráng của mình, nữ ca sĩ huyền thoại đã bày tỏ lòng biết ơn trên mạng xã hội. Tôi rất vui được có mặt tại đây với các bạn vào tuần này. Tôi cũng xin gửi lời cảm ơn ấm áp đến các nhân viên Gendermess địa phương
vì đã giữ an toàn cho chúng tôi, cô viết trên Instagram. Dawn không phải là người duy nhất hào hứng với màn trở lại của mình. Các fan đã vây quanh cô khi cô rời khỏi khách sạn trước buổi lễ khai mạc được mong chờ, và Dawn đã tận hưởng từng giây từng phút của sự trở lại này. Các vận động viên cũng rất hào hứng khi thấy Dawn trở lại với phong độ đỉnh cao. Vào tối thứ Sáu, màn trình diễn của cô thực sự tuyệt vời. Các fan trực tiếp đã dành cho cô một tràng vỗ tay thật là nhiệt liệt, trong khi những người trên toàn thế giới đã lên mạng xã hội để bày tỏ lòng kính trọng đối với cô. Tiếp theo là những thông tin cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái và giá vàng. 1 đồng đô la Canada tương đương với 0,7231 đồng đô la Mỹ và cũng tương đương với 0,6658 đồng euro. 1 đô la Canada đổi được 18.304 đồng Việt Nam. 1 đô la Mỹ đổi được 25.308 đồng Việt Nam. 1 ounce vàng có trị giá là 2.387,03 đồng đô la Mỹ, tương đương với 3.301,15 đồng đô la Canada. Vừa rồi là những tin tức Canada đáng chú ý. Phần tin tức quốc tế sẽ được gửi đến quý vị trong một video tiếp theo. Mời quý vị đón theo dõi.